Tôi vốn là một chàng trai trong sáng như hoa vàng. Bác sĩ bảo tôi nên dừng lại đi. Mặt đào hoa, mắt tựa dòng nước chảy, lưng đau, chân thì chuột rút. Anh ơi, cứ tiếp tục đi nhé. Mặt tôi tái nhợt đi, nhớ lại cái lạnh buốt người mỗi đêm. Cuối cùng, tôi kiệt sức hoàn toàn. Tôi biết anh đang ở đó mà. Anh là ai? Sao cứ quấy nhiễu tôi mãi? Không gian chẳng chút động tĩnh gì. Thôi, anh không nói thì để tôi tự làm. Tôi phải đi tìm Thánh ngay bây giờ. Tôi lạnh lùng bước vào nhà vệ sinh. Người trong gương có đôi môi đỏ quá. Nỗi nhục nhã khó tả trào lên trong lòng. Tôi chà môi đến 2 lần liền. Cố xóa đi ký ức về đêm hôm qua. Giọng trầm của ai đó vừa lạ vừa quen, nó vang vọng ngay trên đầu tôi. Tìm thấy cũng chẳng ích gì đâu, hắn chẳng có cách nào giải quyết cả. Eo tôi bị đôi tay lớn siết chặt, tôi bất giác hít một hơi lạnh, giận dữ gỡ tay đang ôm eo mình. Thả tôi ra đi, để tôi đi tìm thấy thật sao nổi. Mùi hương nhẹ nhẹ xộc vào mũi tôi tức giận, cúi xuống ho sặc sụa. Người đàn ông phía sau vẫn không buông, nhưng tay anh nhẹ nhàng xoa lưng tôi. Nghe lời anh đi em, không thì anh không dám chắc em còn sống. Tôi thở hổn hển, ngước nhìn vào gương, phía sau tôi trong gương là bóng đen. Mạnh mẽ như có nước ướt át diễm lệ, tôi sợ hãi đến tột cùng. Nhưng rồi tôi bất ngờ bình tĩnh lại. Anh tên là gì vậy? Giang Nguyệt Thanh, em muốn gì đây? Giang Nhạc Khanh cũng chẳng hay biết, anh ta chỉ nhớ vài món đồ cũ nhà, mơ mộng tranh giành gia sản ư? Ném xác anh ta xuống dòng sông, rồi cưới anh ta làm chồng sao? Em phải làm theo mọi lời anh nói. Gã quỷ nam ngạo nghễ nhìn tôi vùng vẫy, lòng không khỏi dâng lên chút thích thú. Thôi được rồi, anh viết thư, em đem gửi nhà Giang nhé. Em hứa sẽ biết cách xoay sở mà. Còn chuyện nữa, anh ta ép được cảnh sát, sợ đến mức tôi lùi lại nửa mét, tay run. Mỗi ngày em phải để anh hôn em đấy. Khi mọi chuyện kết thúc, nếu anh ta còn lần khuất giữa âm dương tự chạm vào em bằng chút thân mật nào, hắn sẽ lập tức tan thành mây khói. Tôi cắn răng gật đầu đồng ý. Nhưng giờ anh định hôn em luôn sao? Tùy em quyết định thôi. Thông minh lắm đấy. Chớp mắt, hình dáng anh bỗng tan biến. Khoảng cách giữa mắt và trong lành chỉ nửa mét. Em nên lo cho mình trước đi nhé. Thư mai anh sẽ gửi cho em. Dạo này đừng ở lại trường sau giờ làm. Nói xong, Giang Nguyệt Thanh biến mất hẳn. Tôi buộc lại dây lưng, giờ mới dám thở mạnh một hơi. Tôi bắt đầu đi làm. Thấy trên bàn cô giáo bên cạnh có tờ báo giải trí nằm đó. Công tử nhà Giang ngày công bố thừa kế đã ngã xuống sông mà chết. Đâu nhà Giang còn tổ chức cho anh một buổi live stream thật hoành tráng. Chẳng biết là gã nào làm nữa. Tôi nghe loáng thoáng vài từ. Đôi mắt tôi lập tức dán chặt vào ảnh trên báo. Gã đàn ông với đôi mắt to, hốc mắt sâu, mắt nâu trong veo lạ thường. Tôi thấy tim mình như bị bóp nghẹt. Rốt cuộc cũng hiểu sao tôi gặp ma thế này. Gia đình tôi cuối cùng thoát được rồi, gán tôi với âm thanh lạ khi tôi vẫn còn sống trên đời. Ép tôi cưới một hồn ma thật sao? Giờ tôi chỉ muốn tìm thấy thôi, hỏi xem có cách nào xóa âm thanh ấy không. Điện thoại bất ngờ sáng lên, chẳng tắt được. Về nhà ngay sau giờ làm đi. Không, tôi bỏ điện thoại, đi thẳng nhà ăn. Vừa ngồi xuống chưa ấm chỗ, trước mặt bỗng tối sầm bởi bóng đen. Tôi ngẩng đầu lên nhìn, trước mắt là gã cao lớn trong bộ VC. Lông mày và đuôi mắt hơi xệ xuống, đôi mắt nâu chẳng chút ánh sáng, nhìn tôi với vẻ u ám lạnh người. Hắn đặt đi ăn xuống, đi với anh. Giang Nhạc Khanh nắm cổ tay tôi, kéo tôi vào phòng tiện ích gần đó. Nhưng người qua đường chẳng ai thấy gì, vẫn tự cười nói với nhau. Tôi tuyệt vọng nhìn hắn đâm sầm cửa gỗ, ngã nhào lên đống rơm phía sau ầm ĩ. Linh cảm chẳng lành trỗi dậy trong tôi. Tôi bật dậy, chỉ muốn chạy trốn. Định chạy đi đâu thế em? Tôi ôm ngực, tay run rẩy, tay còn lại mò tìm dụng cụ quanh đó, nhưng lại bị Giang Nhạc Khanh siết chặt. Hắn đè tay tôi xuống đống rơm, thân hình rắn chắc áp sát người tôi, đôi môi lạnh ngắt chạm vào, hơi thở tử khí nặng nề bao quanh. Nước mắt tôi trào ra. Anh đi đi mà. Tôi chẳng muốn thấy anh nữa đâu. Mắt tôi nhòa đi năm bóng, sức mạnh của hắn chẳng ai kiềm nổi. Hắn nhìn rõ đôi mắt đỏ hoe của tôi, trách đôi mắt tôi cứ run lên mãi, da môi rách vì nụ hôn quá mạnh. Đây là cái nắm tay của hắn không buông, nhưng cũng chẳng ép thêm. Tôi vung tay đẩy hắn ra dễ dàng, giơ tay chùi môi 2 lần thật mạnh. Tôi bước ra ngoài ngay lập tức, thấy xe từ xa đang chạy đến, chiếc taxi xanh với biển số trống rỗng. Chẳng nói gì, tôi mở cửa lên xe, ghế da trong xe đã cu ki lắm, nhưng tôi chẳng buồn để ý. Sau lưng bỗng dâng lên luồng khí lạnh, như có ai đang thổi vào gáy tôi vậy. Giang Nguyệt Thanh hả? Tôi giận dữ quay lại, nhưng trống không. Chẳng có ai phía sau cả. Cốp xe tối âm như mực, đèn xanh hắt lên ánh đuôi xe, trông có gì đó kỳ lạ lắm. Tôi bực mình rút điện thoại, đừng theo tôi. Ai gắn âm thanh cho anh thì tìm họ đi. Nhưng đợi mãi, chẳng ai trả lời trên màn hình. Lẽ nào không phải Giang Nguyệt Thanh làm? Tôi tưởng mình hoa mắt rồi. Liếc nhìn ra ngoài cửa sổ, thấy bà Nghĩa Trang vụt qua trước mắt, u ám giữa màn đêm lạnh lẽo. Bên cạnh là cô bé mặc váy trắng. Cô ta cúi gằm mặt xuống, tóc dài như dòng biển buông lòa xòa. Thấy xe đến, cô chậm rãi vẫy tay, nhưng tài xế mải lái, chẳng để ý gì. Tôi vội hét lên, bác Tài ơi, có cô bé đứng ở kia kìa. Bác Tài ngờ vực nhìn vào gương chiếu hậu, nhưng nơi đó trống hoác chẳng ai, chỉ có cây cối vụt qua thật nhanh. Cậu trai này đúng là... Đêm hôm khuya khoắt làm tôi sợ. Cô bé nào ở đâu ra chứ? Rõ ràng tôi thấy mà, ở ngay cổng cao tốc đó. Tôi định chỉ chỗ cho bác Tài xem. Bác ngẩng lên, im lặng chẳng nói. Nhìn về cổng cao tốc sau xe tôi, rõ ràng chẳng có ai ở đó. Tôi toát mồ hôi lạnh đầy người, bỗng nhớ lại lúc Giang Nhạc Khanh ép tôi về. Giang Nguyệt Thanh, chẳng lẽ anh biết trước tối nay tôi về sẽ gặp phải chuyện kỳ lạ này nên mới bắt tôi về sớm thế sao? Tôi sợ đến run cả người. Bỗng bên cạnh vang lên tiếng gọi khẽ. Anh có thấy bạn trai em đâu không? Người tôi run bần bật lên, đầu óc trống rỗng chẳng nghĩ được gì. Chắc là ảo giác, phải thế thôi. Trên xe làm gì có ai khác đâu. Nhưng giọng cô bé nhỏ nhẹ ấy làm tôi chẳng thể kiềm lòng. Nhớ lại người tóc dài ở cổng cao tốc mà tôi vừa mới thấy lúc nãy. Chỉ biết cô ép mình không nói, không quay lại. Nhưng thứ bên cạnh cứ áp sát vào tôi, mùi đất ẩm ướt nồng nặc xộc thẳng vào mũi tôi ngạt thở. Tôi đánh giá người sát vào cửa xe, nhưng ngay giây sau đó mái tóc dài trườn lên phía xuống áp sát vào người tôi. Mở miệng ra, mùi thịt thối kinh khủng.
Anh không nhớ đến anh ấy sao? Anh ấy thấy anh nhắn tin cho chính mình. Gì cơ? Ngực tôi đập thình thịch dữ dội. Nhắn tin cho chính mình ư? Mới vài phút trước thôi mà. Khi có ai thổi khí lạnh sau gáy tôi. Không phải Giang Nguyệt Thanh thật sao? Nghĩ đến đây tôi lạnh người, cứ nhìn bàn tay đặt trên đùi mình. Bỗng trước mắt hiện lên một gương mặt, khuôn mặt phụ nữ đẹp lạ thường, nhưng hốc mắt trống rỗng đáng sợ. Máu đỏ chảy dài xuống hai gò má. Tôi hít vào một hơi lạnh buốt, chân mềm nhũn chẳng còn sức, suýt nữa thì ngã nhào khỏi ghế. Nhưng ngay giây tiếp theo đó, một bàn tay mạnh mẽ bất ngờ siết chặt lấy eo tôi không buông.